Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Có vẻ như thời gian qua, mảng hoạt hình 3D khá im ắng đúng không nhỉ? Vậy thì sắp tới đây, chúng ta lại chuẩn bị được chào đón một siêu phẩm với bản movie thế giới hoàn mỹ đầy gay cấn và cháy nhất từ trước đến giờ. Lý do vì sao mình nói như vậy? Điều này cũng bởi lần này, studio sản xuất thế giới hoàn mỹ đã đầu tư một bản movie cực khủng với hình thức chiếu rạp trong lãnh thổ Trung Quốc, nhiều hơn so với bình thường sản xuất một tập phim rất nhiều. Thực tế thì số tiền đầu tư là bao nhiêu thì mình không rõ, chỉ biết rằng chẳng những đồ họa được nâng cấp, phim còn được kéo dài thời lượng lên tới hàng giờ đồng hồ. Có thể nói, đây chính là một bản movie cực kỳ đáng chờ đợi. Chỉ cần nhìn qua trailer thôi, chúng ta đã thấy đồ họa đẹp mắt đến nhường nào rồi, đúng không các bạn? Thế nhưng thật đáng tiếc, các khán giả tại Việt Nam sẽ không được thưởng thức bản chiếu rạp ở ngoài rạp với chất lượng sắc nét nhất. Tuy nhiên rất may, chúng ta vẫn có thể xem phim trực tiếp với chất lượng tốt nhất từ bên phía nhà phát hành Tencent. Có thể nói, mặc dù chỉ là chất lượng 1080 thôi, nhưng như thế với chúng ta vẫn là quá đủ rồi đúng không các bạn? Thế nhưng liệu rằng trong bản movie này, nội dung sẽ có gì hấp dẫn các bạn nhỉ? Vậy thì cùng mình tìm hiểu nhé! Đầu tiên, bản movie lần này có tên là Hỏa Tang, nghe khá là đau thương rồi đúng không nào các bạn? Nội dung trong movie thì khác với mạch truyện gốc khá nhiều, điều này cũng bởi những nhân vật trong đó hầu hết đều không có trong nguyên tác. Có thể nói, đây chính là phần ngoại truyện của thế giới hoàn mỹ, mặc dù không có trong mạch truyện gốc, thế nhưng theo mình nghĩ, nó cũng sẽ có chút liên quan tới hành trình sau này của Hỏa Linh Nhi và Thạch Hạo. Nội dung trong bản đặc biệt này sẽ chủ yếu liên quan tới hành trình Thạch Hạo đi cứu Hỏa Linh Nhi sau khi hai người rời khỏi Hỏa Thành. Trong lần đi cứu người, Thạch Hạo phải đưa ra lựa chọn vô cùng khó khăn trong việc cứu Hỏa Linh Nhi khi nàng bị hóa ma. Và kẻ địch của Thạch Hạo lần này thì không chỉ có một, trong số đó có một người mà Thạch Hạo đã từng thấy qua, đó chính là Cốt Thần. Lần đó gặp hắn, Thạch Hạo đã lấy đi bán thần quả, khiến hắn vô cùng tức giận. Tuy nhiên lần này gặp lại, hai bên lại không như vậy. Mặc dù mình cũng không biết khởi đầu thủ án lần này giữa Thạch Hạo và Cốt Thần là gì, thế nhưng sau đó vẫn là một trận đại chiến. Thế nhưng ngoài Cốt Thần, Thạch Hạo còn phải chạm mặt với một nhân vật nữa, đó chính là Đại Tế Ti ở nơi này, một người phụ nữ đầy quyền lực. Cũng không biết mối liên hệ giữa Cốt Thần cùng Đại Tế Ti là gì, điều này làm mình cảm thấy khá tò mò, thật là muốn xem ngay quá các bạn ạ. Có thể nói, với bản chiếu rạp thế giới hoàn mỹ được coi là đầu tiên của nhà sản xuất này, sự đầu tư công phu về mặt nội dung cùng đồ họa là không phải bàn cãi nữa rồi đúng không nào các bạn? Thế nhưng mình cũng hy vọng, ngoài những pha combat mãn nhãn, đạo diễn sẽ cho chúng ta một cốt truyện dễ hiểu hơn để khán giả có thể thưởng thức một cách trọn vẹn nhất so với những tập phim hiện tại. Chắc hẳn đây cũng là điều mà các bạn rất mong muốn rồi. Và tất nhiên, thứ mà các bạn quan tâm nhất chính là lịch chiếu đúng không? Vậy thì hãy theo dõi bộ phim vào ngày 17 tháng 9 các bạn nhé! Chúng ta sẽ được xem sau Trung Quốc 3 ngày, khi Trung Quốc sẽ được xem bản chiếu rạp vào ngày 14 tháng 9. Như vậy là chỉ còn 4 ngày nữa thôi là chúng ta sẽ được xem bản movie này một cách trọn vẹn nhất rồi đúng không nào? Tuy nhiên, cũng đừng vội rời mắt khỏi màn hình, còn một tin cực hot nữa. Lần này, thế giới hoàn mỹ còn ra tiếp một bản đặc biệt nữa làm trực tiếp về Nữ Thần và Thạch Hạo. Có thể nói, bản đặc biệt này mặc dù không thể so sánh với bản movie, tuy nhiên, đồ họa cũng là cực cháy đấy các bạn. Nội dung trong bản đặc biệt này, Thạch Hạo lại không phải là chủ đạo. Chủ đạo chính là Liễu Thần, nàng cứu Thạch Hạo thoát khỏi đám giáo chủ các giáo đồng thời vây công. Chẳng những vậy, sự xuất hiện của nàng còn khiến đám giáo chủ phải run sợ. Ngoài nội dung ra, chúng ta còn có thêm một thứ rất đáng xem, đó là sự xinh đẹp của Liễu Thần trong cách tạo hình khiến người ta mê mẩn. Có thể nói theo mình thấy, bản đặc biệt này cũng rất đáng xem và mình cũng hy vọng nó sớm ngày ra mắt để chúng ta được theo dõi đúng không nào? Theo như mình thấy, nhà sản xuất thế giới hoàn mỹ quá chiều fan rồi, cứ lâu lâu lại ra một bản đặc biệt với thời lượng dài hơn, bên cạnh đó là những màn combat chất lừ, đây quả là hiếm có. Chẳng những vậy, vui vui lại ra thêm bản movie đầy hấp dẫn, thật là mong chờ đúng không các bạn? Tuy nhiên, mình thấy các bạn Việt Nam xem xong cũng không nên quá khắt khe vì cốt truyện quá nhanh hay là khó hiểu nhé. Điều này cũng bởi bên Việt Nam dịch không sát nghĩa. Hơn thế nữa, tên các nhân vật cũng không được dịch một cách có tâm, thế nên việc khó hiểu cũng là điều đương nhiên. Còn bên Trung Quốc, khán giả hầu như đã xem là hiểu. Chính vì thế, lượng người theo dõi thế giới hoàn mỹ vẫn cao ngất ngưỡng, chẳng thua gì Đấu La Đại Lục hay Đấu Phá Thương Khung đâu. Mình cũng hy vọng các bạn xem có chọn lọc và chọn nơi uy tín để xem. Cùng với đó, cũng đừng bỏ qua chi tiết nào nhé. Như vậy thì xem phim mới dễ hiểu hơn bao giờ hết. Còn các bạn thì sao? Các bạn chờ đợi điều gì ở bản đặc biệt cùng bản movie của thế giới hoàn mỹ lần này? Comment ý kiến dưới phần bình luận nhé! Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.